Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Xuyên sách nam chính Bệnh Kiều bất ngờ yêu ta, tác giả Tử Nhưỡng Đào Chi. Văn án, ta xuyên thành nữ phụ trong chuyện ngôn tình Bệnh Kiều, nam chính là phu quân mới vừa thành thân của ta, là một tên ma ốm tuyệt sắc khuynh thành. Đêm tân hôn, gương mặt hắn dịu dàng, tạm thời phải ấm ức ngươi, lâu nhất là 3 năm, ta sẽ đưa cho ngươi một bức hưu thư, trả lại tự do cho ngươi. Ta ngoan ngoãn đồng ý, yên lặng chờ đợi. 3 năm sau, hắn xé nát bức hưu thư, trên môi nở nụ cười vừa dịu dàng vừa bệnh hoạn, trong bụng khanh khanh đã có máu mủ của ta, chớ có nghĩ tới việc rời đi nữa. Chương 1, 3 năm giả làm phu thê. Ta biết ngươi không muốn gả vào Tấn Vương phủ, nhưng tạm thời phải ấm ức ngươi, cùng ta làm một đôi phu thê ân ái trước mặt người ngoài. Thẩm mỗ đảm bảo, lâu nhất là 3 năm, ta sẽ đưa cho ngươi hưu thư, trả lại tự do cho ngươi. Giọng nói của nam tử thanh nhuận, lúc nói chuyện nhẹ nhàng từ ái, tựa như cơn mưa phùn kéo dài cùng với cơn gió nhẹ thổi phất qua. Cực kỳ thoải mái, ta hơi ngước mắt, đánh giá người trước mặt. Người ta nói người đẹp ở đường nét không phải ở da, đường nét của người trước mặt vô cùng đẹp, gương mặt được khắc họa bởi đường cong mượt mà, ngũ quan tinh xảo như tiên trong tranh. Chỉ là sắc mặt hơi tái như mắc bệnh, như một đám tuyết sắp tan rã, vừa nhìn đã khiến người ta cảm thấy đau lòng. Thấy ta nhìn hắn cụp mắt, có vẻ ngượng ngùng mà nghiêng đầu đi chỗ khác. Bỗng nhiên hắn sờ ngực, một bàn tay đưa lên môi ho khan vài tiếng, sắc mặt càng thêm tái nhợt. Người đẹp ốm yếu đáng thương, nhưng ta biết đây chỉ là bề ngoài mà thôi, dưới cái lớp da dịu dàng tốt bụng chính là một linh hồn bệnh hoạn. Là nam chính trong chuyện Bệnh Kiều, Thẩm Thanh Thức sở hữu tính chất Bệnh Kiều đặc biệt. Cực đoan, điên khùng, cố chấp, độc chiếm và tuyệt đối trung thành, một tình yêu không thể đếm được, cam nguyện vì người trong lòng mà điên cuồng trả giá tất cả. Đương nhiên, tất cả những điều đó đều là đối với nữ chính Lạc Vô Ưu. Trong mắt Thẩm Thanh Thức, ngoài Lạc Vô Ưu ra thì những người khác không khác gì con kiến. Chọc vào hắn hoặc là động vào Lạc Vô Ưu đều sẽ có kết cục vô cùng thê thảm. Nguyên chủ Khương Tuệ Tuệ là một ví dụ điển hình. Trong truyện, khi Khương Tuệ Tuệ mới gả đến đây đã đạt thành hiệp nghị là một đôi phu thê ngoài mặt với Thẩm Thanh Thức. Nhưng cuối cùng nguyên chủ lại yêu hắn, sống chết cũng không chịu rời đi. Sau khi Lạc Vô Ưu xuất hiện, nàng ta nhận thấy được Thẩm Thanh Thức đối xử với Lạc Vô Ưu không bình thường, thì trong lòng liền ghen ghét, tìm người mưu hại Lạc Vô Ưu. Kết quả đương nhiên là nữ chính không sao cả, nhưng Khương Tuệ Tuế đã đụng phải vảy ngược của Thẩm Thanh Thức. Nguyên chủ bị các loại độc dược tra tấn, muốn sống cũng không được mà muốn chết cũng không xong, cho đến khoảng 10 ngày 10 đêm sau mới đau đớn chết ở trong phòng chứa củi. Ta không muốn rơi vào kết cục như vậy, phải tuân theo Bệnh Kiều. Vì thế ta gật đầu, dịu giọng đáp, được. Ánh mắt Thẩm Thanh Thức hơi động đậy một chút, khóe môi cong lên, nghỉ ngơi đi. Thẩm Thanh Thức chủ động nhường giường lại cho ta, còn mình ngủ ở giường phụ bên cạnh. Một đêm bình an không có chuyện gì. Ngày tháng sau khi kết hôn sóng yên biển lặng, yên tĩnh tới mức đáng buồn, không có nổi một gợn sóng. Thẩm Thanh Thức vẫn luôn âm thầm phát triển thế lực của mình. Chỉ đợi 3 năm sau, khi thời cơ chín mùi sẽ bao phủ hoàng quyền. Cũng là vì chuyện này nên hắn buộc phải duy trì danh nghĩa phu thê suốt 3 năm với ta, người vợ được thánh thượng tứ hôn. Bên ngoài hắn vẫn chỉ là một thế tử Tuyên Vương an nhàn tự tại, hàng năm đóng cửa không ra ngoài. Mà phụ thân của Thẩm Thanh Thức là Tuyên Vương lại chỉ để ý đến thê tử của mình, Tuyên Vương phi mà thôi. Sức khỏe Tuyên Vương phi không được tốt, Tuyên Vương liền đưa bà ấy đi khắp nơi trên thế giới, thuận tiện tìm thầy trị bệnh. Bởi vậy cả cái Tuyên Vương phủ to như thế này, chỉ có một mình Thẩm Thanh Thức là chủ tử. Ta cũng tự nhiên được thanh nhàn, Thẩm Thanh Thức đối xử với ta cũng khá tốt, những đãi ngộ thế tử phi nên có ta đều có, hắn đối nhân xử thế ôn hòa có lễ. Nhưng quan sát kỹ có thể cảm nhận được sự xa cách lạnh lùng ẩn giấu dưới cái lớp ôn hòa đấy. Hắn không bao giờ gần ta quá nửa bước chân, cũng hoàn toàn không để ý đến ta. Ngày ấy, hắn và bạn thân chơi cờ trong thư phòng, đối phương nhắc đến ta, trêu chọc, này, Khương gia cô nương xinh đẹp như thế, trông dáng người cũng không tồi, người thật sự không rung động một chút nào à? Thẩm Thanh Thức còn chưa trả lời, người nọ đã tấm tắc 2 tiếng, hay là nhường cho ta đi, dù sao hai người cũng sẽ hòa ly, đến lúc đó Thẩm huynh sẽ không ngại ta ra tay chứ. Người thích thì lấy đi, chỉ cần nàng ấy nguyện ý, Thẩm Thanh Thức nhẹ nhàng nói. Giọng điệu hờ hững, lạnh lùng, không một chút để ý, giống như một thứ đồ chơi có thể vứt bỏ bất cứ lúc nào. Bỗng nhiên, hắn lại khẽ cười một tiếng, nếu không nguyện ý thì cướp. Người đối diện vui vẻ, hỏi tiếp, nếu không cướp được thì sao? Không cướp được thì phá hủy, may mà người Thẩm huynh thích không phải ta, cũng may là không phải ta. Ta nhẹ nhàng rời khỏi cửa thư phòng, cảm thán một câu. Vất vả cho cô rồi, nữ chính. Trong truyện, ban đầu nữ chính Lạc Vô Ưu cũng không chịu nổi tình yêu bệnh hoạn của Thẩm Thanh Thức. 5 lần 7 lượt muốn chạy trốn, nàng ấy trốn một lần, Thẩm Thanh Thức bắt một lần. Lần cuối cùng Thẩm Thanh Thức thật sự muốn đồng quy vu tận với Lạc Vô Ưu, quan tài đã đóng xong xuôi cả rồi,
Lạc Vô Ưu khóc đến mức suýt thì mất giọng mới khiến hắn từ bỏ suy nghĩ đó. Từ đó về sau cuối cùng Lạc Vô Ưu cũng không còn nghĩ tới việc rời đi nữa. Nghĩ đến những cảnh đó, ta dùng mình một cái, rời xa Bệnh Kiều, rời xa Bệnh Kiều, rời xa Bệnh Kiều. Chỉ cần chịu đựng 3 năm thôi, ta sẽ an toàn. Nhưng Cố Tình càng sợ cái gì thì nó càng tới. Cố Tình ta lại nhìn thấy cảnh Thẩm Thanh Thức đang giết người. Sợ à? Dưới ánh trăng trắng bệch, nam nhân xách một cái đầu, cười hỏi ta. Nhìn thoáng qua giống như đang cầm một cái lồng đèn. Nếu bỏ qua hai con mắt đang trợn trừng trong tay hắn thì chỉ nghĩ đó là một cái đèn vẽ một mỹ nhân. Đáng tiếc không thể bỏ qua nổi. Ta bám lấy cây cột bên cạnh, hai cẳng chân mềm nhũn, run rẩy. Trong mắt Thẩm Thanh Thức lại là một bức họa khác. Thiếu nữ dựa vào cột chậm chậm trượt xuống, người run rẩy không ngừng, muốn khóc lại không dám khóc, liều mạng nhịn lại nước mắt, cố gắng đến mức hai mắt đều nghẹn đỏ cả rồi. Không sao, nói xong, còn nghẹn ra một nụ cười với Thẩm Thanh Thức. Giống y như con mèo hắn nuôi hồi nhỏ, rõ ràng lúc nằm trong lòng bàn tay hắn đã sợ đến phát run, nhưng lại vì muốn sống mà vừa run vừa lấy lòng vươn đầu lưỡi ra liếm liếm mờ u bàn tay hắn. Đáng yêu cực kỳ, Thẩm Thanh Thức nhìn thấy vậy, thế nhưng cũng run lên nhẹ nhẹ. Khác nhau là Khương Tuệ Tuế run vì sợ, còn hắn là run vì hưng phấn. Bao nhiêu năm qua, cuối cùng Thẩm Thanh Thức mới có lại cảm giác này lần nữa. Cần cổ mảnh khảnh, trắng như tuyết kia, tựa như chỉ cần véo nhẹ một cái thôi liền sẽ gãy. Đôi mắt đang liều mạng che giấu sợ hãi kia nếu thêm một chút hoảng sợ nữa sẽ là cảnh tượng đẹp đến mức nào. Đây là chuyện hồi hắn 10 tuổi đã muốn biết, chỉ tiếc là con mèo con kia không nghe lời, luôn muốn rời khỏi Tuyên Vương phủ, rời khỏi hắn, lúc nhảy qua tường đã ngã xuống hồ nước. Chết đuối, hy vọng con này có thể ngoan một chút, cho hắn một đáp án vừa lòng. Đương nhiên không ngoan cũng không sao, hắn sẽ nghĩ cách khiến cho nàng phải ngoan. Không có cách nào, ai bảo nàng xui xẻo, để hắn nhìn thấy thì không muốn cũng phải chịu. Thẩm Thanh Thức chậm rãi bước lên trước, cười, vươn tay về phía ta. Ta no rồi, ta buông đũa chúc, mặt đầy tươi cười. Thẩm Thanh Thức hơi chau mày, ăn ít vậy, hắn múc thêm một muỗng canh tôm bỏ vào chén ta, ăn thêm một chút nữa. Cảm ơn ý tốt của thế tử, nhưng ta thật sự ăn không nổi nữa. Ta nắm chặt ống tay áo, vẫn còn hơi hoảng hốt. Tối hôm qua, ta vốn tưởng mình hẳn phải chết không còn nghi ngờ gì nữa, trong đầu đã nghĩ ra đủ loại cách chết rồi. Ai ngờ Thẩm Thanh Thức chỉ ôm ta về phòng, lẳng lặng nhìn ta một hồi, rồi xoay người đến giường phụ ngủ giống như cái đêm tân hôn đó. Sáng nay còn lạ lùng dùng bữa với ta, chỉ là hắn không ăn mà liên tục hấp đồ ăn cho ta, nhìn ta ăn. Lâu lâu lại xoa nhẹ lên tóc ta, trong mắt tràn đầy trìu mến. Ta nhìn mà nổi da gà, ta bỗng nghĩ, cảnh đôi phu thê mới cưới gắn bó như keo sơn rất là bình thường. Nhưng Thẩm Thanh Thức là Bệnh Kiều, hắn lại còn không hề thích ta. Chuyện này vô cùng không bình thường, mỗi lần tay hắn đưa lên tóc ta, ta đều sợ hắn sẽ dùng một chưởng chụp chết ta luôn. Bữa cơm này của ta như nằm trên gai, như đứng trong đống lửa, như ngồi trong đống than, như nghẹn ở cổ họng. Cũng may Thẩm Thanh Thức không kiên trì nữa, hắn cười, vậy không ăn nữa. Ta lập tức xách váy rời đi. Chương 2, khi phu quân Bệnh Kiều dần trở nên nguy hiểm. Màn đêm buông xuống, gió đêm thổi vào cành cây phát ra những tiếng vang rất nhỏ. Ta đứng trong đình viện, một ánh sáng lóe lên trước mắt, cái đầu của người đang quỳ trên mặt đất xin tha liền rơi xuống, máu bắn đầy đất. Đúng vậy, ta lại bắt gặp Thẩm Thanh Thức giết người. Mà Thẩm Thanh Thức cũng giống như lần trước, xách cái đầu trên mặt đất lên, xoay người cười với ta. Xin lỗi, lại làm nàng sợ rồi. Hắn thở một hơi dài, rất là áy náy, nhưng ta nhìn thấy trong mắt hắn căn bản không có một chút ý xin lỗi. Ánh trăng chiếu vào cặp mắt cực tối kia, càng hiện lên sự ôn nhu trầm tĩnh. Ta chỉ cảm thấy da đầu mình tê dại. Ngày thứ hai, Thẩm Thanh Thức vẫn dùng bữa với ta. Hắn múc canh cho ta uống, gắp đồ ăn, ta ăn, dù là rau hẹ ta ghét nhất cũng yên lặng nhét vào miệng. Cuối cùng ăn đến no căng, trong chén vẫn còn lại một ít. Ta cắn răng tiếp tục lùa cơm, một bàn tay duỗi lại đây lấy cái chén đi. Thẩm Thanh Thức dịu dàng xoa đầu ta, ăn sáng không nên ăn nhiều. Lúc này ta mới buông chén đũa xuống đi theo hắn rời khỏi phòng ăn. Sau đó, một đêm yên bình không có chuyện gì. Lại một bữa trưa khác, ăn cơm trưa xong, ta vừa định đứng dậy, Thẩm Thanh Thức đột nhiên dùng một tay kéo ta vào lòng. Ta lảo đảo ngồi lên đùi hắn, theo bản năng giãy giụa. Không ngờ lại tránh được khỏi tay hắn một cách nhẹ nhàng. Thẩm Thanh Thức ngồi trên ghế không nói một lời, hơi ngẩng đầu nhìn ta. Rõ ràng là tư thế ngước nhìn lại khiến người ta cảm thấy một loại áp lực vô hình. Nhất thời trong lòng ta dâng lên một dự cảm không lành. Quả nhiên, cảnh tượng đẫm máu đúng hẹn mà tới. Thẩm Thanh Thức xách cái đầu, lần thứ 3 nở nụ cười với ta. Ngoài sợ hãi, ta thậm chí cũng có một chút muốn cười. Quả nhiên hắn không được bình thường, nhưng ta thật sự sợ rồi. Hôm sau, cơm nước xong, Thẩm Thanh Thức ngồi trên ghế hơi mở rộng chân, tay chống đầu nhìn ta. Ngón tay gõ nhẹ lên mặt bàn, trông có vẻ không chút để ý. Ta hít sâu một hơi, đi qua, ngồi lên đùi hắn. Thẩm Thanh Thức hơi nhướng mày,
có vẻ kinh ngạc, giả vờ giả vịt, đồ biến thái, đồ biến thái, đồ biến thái. Không thích thì mau đẩy ta ra đi, là một kẻ trung khuyển bệnh kiều, nếu hắn không muốn thì sẽ không có bất kỳ kẻ nào có thể lại gần người hắn. Quả nhiên, sau khi Thẩm Thanh Thức kinh ngạc liền thả lòng người. Bàn tay lạnh như ngọc vuốt dọc theo eo ta từ dưới lên, lại vỗ nhẹ xuống. Vuốt ve từng chút một theo sống lưng, động tác thân mật nhưng không hề có một chút ái muội nào. Hắn híp mắt, biểu cảm sung sướng, làm ta nhớ đến hồi mình mười mấy tuổi từng nuôi một con mèo ragdoll. Ta thích sờ mèo, lúc không có việc gì sẽ nằm trên sofa, trong lòng ôm con mèo nhỏ, từng chút một mà vuốt ve lông của nó. Búp bê nhỏ thì phát ra tiếng máy thoải mái, ta cũng vuốt đến vui vẻ. Y như đúc với biểu cảm bây giờ của Thẩm Thanh Thức. Cho nên hắn đang xem ta là con mèo mà vuốt ve đúng không? Ý thức được chuyện này, sắc mặt ta đột nhiên cứng đờ. Ngay sau đó liền an ủi chính mình, không sao cả không sao cả, đối với một kẻ thích vuốt mèo thì trở thành con mèo chính là một cái kim bài miễn tử. Ta hẳn phải vui mừng mới đúng, ta muốn bản thân cười một chút, khóe môi vừa mới cong lên, cổ bỗng bị một bàn tay nắm lấy. Dương mắt, vừa lúc nhìn thấy nụ cười dịu dàng mà vặn vẹo của Thẩm Thanh Thức. Thẩm Thanh Thức như ý nhìn thấy sự hoảng sợ trong mắt ta, sợ cái chết, sợ hắn. Toàn bộ linh hồn của hắn đều đang run lên hưng phấn. Bàn tay lại siết chặt vào, cần cổ yếu ớt, tinh tế của thiếu nữ đang ở trong tay mình, chỉ cần nhẹ nhàng dùng sức một cái liền có thể nghe thấy âm thanh mỹ diệu nhất trên thế gian này. Đương nhiên ta cũng nhìn thấy hưng phấn trong mắt Thẩm Thanh Thức. Không hổ là bệnh kiều, không hổ là mắc bệnh điên. Nhưng ta không thể phản kháng, không khí xung quanh dần loãng đi, ta nhắm mắt lại, tuyệt vọng chờ đợi cái chết ập đến. Trời cao đối xử với ta không tệ, giây phút ta sắp tắt thở, cửa phòng bỗng bị gõ vang, người hầu nói có chuyện quan trọng cần bẩm báo. Thẩm Thanh Thức buông tay ra, ta quỳ rạp trên mặt đất thở dốc từng ngụm, sống sót sau tai nạn. Hắn nhìn ta một cái thật sâu, đẩy cửa rời đi. 3 ngày Thẩm Thanh Thức cũng chưa trở về, ta tính thời gian, bây giờ hẳn là lúc nữ chính xuất hiện. Cảnh quen biết của nam nữ chính vừa cầu huyết vừa hương diễm. Thẩm Thanh Trúc bị trúng tình dược, vừa hay đụng phải Lạc Vô Ưu, sau đó tất nhiên hai người đã có một đêm với nhau. Từ đây nam nữ chính bắt đầu có giao thoa, qua lại một thời gian thì nảy sinh tình cảm, mãi đến cuối cùng thì dây dưa không thôi. Cũng là bắt đầu từ lúc này, nguyên chủ hoàn toàn bị Thẩm Thanh Thức phớt lờ. Nghĩ vậy, ta thì thoải mái, nữ chính xuất hiện, ta có thể biến thành người trong suốt, giữ được cái mạng nhỏ của mình, không cần phải suốt ngày lo lắng hãi hùng, chờ đến thời hạn 3 năm thì chạy lấy người. Cốt truyện phát triển dựa theo quỹ đạo trong truyện, Thẩm Thanh Thức trúng tình dược, nhưng nữ chính không xuất hiện, cửa phòng bị kẻ nào đó đá văng ra, đáng thương mà nứt thành mấy mảnh. Người đến thân hình mảnh khảnh, khí chất như ngọc, bộ quần áo màu trắng dính máu, giống như những đóa hồng mai nở giữa rừng tuyết, máu me nhưng lại hoa lệ vô cùng. Thẩm Thanh Thức đỡ khung cửa, gương mặt tuấn nhã tái nhợt như tờ giấy, đôi mắt ửng đỏ như yêu quái, trông như một yêu tinh nam hút máu người, câu hồn nhiếp phách. Ta đứng bật dậy, trực giác nhắc nhở bây giờ Thẩm Thanh Thức rất nguy hiểm. Cảm nhận được sự khẩn trương đề phòng của ta, Thẩm Thanh Thức nhẹ giọng cười, đừng sợ. Ta cạn lời, mấy hôm trước ngươi còn suýt thì bóp chết ta đấy, bây giờ lại bảo ta đừng sợ. Rốt cuộc là người có tật xấu hay là ta có tật xấu? Ta không nhịn được lùi về sau, nhưng đằng sau là giường, không thể lui nữa. Ta miễn cưỡng nở nụ cười, thế tử đây là làm sao vậy? Hắn đi tới, đứng yên ở trước mặt ta, thân hình cao lớn toàn bộ bọc lấy ta, bị người ta ám toán, trúng Xuân Phi Tán. Xuân Phi Tán, tình dược vô cùng mạnh, trong chuyện hắn vì trúng cái này nên mới có một đêm xuân phong nhất độ với Lạc Vô Ưu. Nhưng nữ chính Lạc Vô Ưu đâu? Sao nàng ấy không xuất hiện? Đầu óc ta loạn cào cào, một tiếng thở gấp quyến rũ kéo ta trở lại. Trên trán Thẩm Thanh Thức toát ra một lớp mồ hôi mỏng, làn da trắng nõn ửng hồng, rõ ràng đã sắp không chịu đựng nổi nữa rồi. Hắn nhẹ giọng nói, ấm ức cho nàng rồi, ấm ức cho ta cái gì cơ? Ta còn chưa kịp phản ứng lại, cơ thể trước mắt đã đột nhiên đè lên. Bên ngoài tiếng sấm cuồn cuộn, mưa to tầm tã, lúc đầu là mưa rền gió dữ, lợi dụng bất kỳ sơ hở, kín không kẽ hở, nửa đêm cho đến sáng lại chuyển sang mưa phùn kéo dài. Lưu luyến triền miên, bàn tay nhỏ nhắn của nữ tử trong phòng bị đè lên đỉnh đầu, bàn tay rộng lớn chai sạn của nam nhân nắm lấy, dịu dàng mà mạnh mẽ chen vào giữa khe hở bàn tay, cho đến khi 10 ngón tay đan vào nhau. Tóc hai người dây dưa, không thể phân biệt nổi của ai với ai, trong người có ta, trong ta có ngươi. Sáng sớm hôm sau, Thẩm Thanh Thức không tiếng động thở dài một cái, rất là bất đắc dĩ, đừng khóc. Ta ôm chăn khóc nức nở, hai hàng nước mắt chảy dài. Trời giết chết Thẩm Thanh Thức đi, ta mới xuyên qua được mấy ngày, không chỉ bị người ta bóp cổ đe dọa, còn phải hầu ngủ. Sao ta đáng thương như vậy chứ? Thẩm Thanh Thức thấp giọng nói tiếp, ta xin lỗi. Nghe thấy câu đó, ta ngừng phát đầu dậy, cắn răng, vậy ngươi nợ ta một ân tình. Hắn một tiếng, nàng muốn cái gì? Ta lau nước mắt, nhìn hắn nói từng chữ một, ta muốn ngươi đồng ý vĩnh viễn không bao giờ được giết ta,
cũng không được ngược đãi ta. Nam nhân cụp mắt, sau đó gật đầu. Sau cuộc yêu, rốt cuộc Thẩm Thanh Thức cũng không còn tái nhợt như trước, khóe mắt đôi lông mày đều nhiễm sắc xuân, một lọn tóc buông xuống trên xương quai xanh trắng muốt, trông càng thêm băng cơ ngọc cốt. Ta không khỏi nhớ đến tối hôm qua, không phải hắn là ma ốm à, làm sao lại dữ dội, lại khỏe. Trời mé, ta đang nghĩ cái gì trong đầu vậy? Ta lắc lắc đầu, vứt hết những suy nghĩ không đứng đắn ấy đi, một lần nữa nhìn vào mắt hắn, ngươi thể đi. Thẩm Thanh Thức lười nhác dựa vào cột giường, vươn ba ngón tay thon dài lên, ta thề sẽ không giết nàng, cũng sẽ không làm nàng bị thương. Nếu vi phạm lời thề sẽ rớt xuống địa ngục vô gian, không được chết tử tế. Như lời hắn nói, ta ở Tiên Vương Phủ bình an sống qua 3 năm. Mùa đông năm Thiên Nguyên thứ 59, một trận tuyết lớn bao trùm toàn bộ kinh thành, khắp nơi đều là màu trắng xóa. Trên mái hiên kết thành những cụm băng, tuyết trên ngói lưu ly che đi cả ánh sáng chiếu vào trong phòng. Trong nhà đốt địa long, trải thảm nhung dày cộm, không hề lạnh lẽo như bên ngoài. Ta đứng dậy từ trong lớp chăn nhung, mái tóc rối tung tựa tấm lụa đen xóa trên đầu vai. Ta cúi đầu, hơi thất thần, một cánh tay tái nhợt bỗng quấn tới, ôm chặt lấy eo ta, không nhẹ không nặng mà vuốt ve. Thẩm Thanh Thức vùi đầu vào cổ ta, đôi mắt khép hờ, mang theo sự lười biếng vì mới ngủ dậy. Sao không ngủ thêm lát nữa? Ta ngẩn ra một hồi, mím môi nói, gặp ác mộng. Nam nhân khẽ hôn xuống cổ ta, mềm nhẹ ái muội, sau đó cắn lấy chiếc đai lưng màu đỏ san hô, chậm chậm kéo về phía sau. Miệng vẫn hỏi, mơ thấy cái gì thế? Chuyện 3 năm trước ở nhà ăn, chàng định bóp chết ta ấy. Động tác cắn đai lưng của Thẩm Thanh Thức hơi gượng lại, chợt ngẩng đầu cười, sáng nay nàng muốn ăn gì, sủi cảo tôm hay là cháo hành nhân? Đánh trống lảng, hừ. Ta không cảm xúc kéo cái tay trên hông ra, mặc quần áo đứng dậy, ta mở hiên cửa sổ, nhìn làn tuyết bay bay bên ngoài, tựa như vô số ngôi sao đang rơi xuống. Đây là lần thứ 3 ta nhìn thấy tuyết ở thế giới này. Phải miêu tả 3 năm qua như thế nào nhỉ? Tốt ngoài ý muốn, Thẩm Thanh Thức trở thành phu quân tốt mẫu mực của kinh thành. Mỗi ngày vì ta mà vẽ mày, cùng ta đi mua váy áo trang sức, không nạp thiếp, cũng không đi hái hoa lung tung. Từng con nữ tử mặt dày sắp lại, Thẩm Thanh Thức vô cùng có nam đức mà từ chối ngay, còn nói với nàng ta rằng cuộc đời này của ta có một vị thê tử là đủ rồi. Để còn tiện giết người, đám nữ tử cực kỳ hâm mộ, ngay cả bá tánh bình dân cũng cực ít có nam nhân nào có thể chung chinh với thê tử như vậy. Huống chi là thế tử cao quý như Thẩm Thanh Thức. Nhìn lại nam nhân nhà mình, không có vẻ ngoài của Thẩm thế tử, cũng không có gia thế như Thẩm thế tử, nhưng bản lĩnh hái hoa thì ghê gớm hơn Thẩm thế tử nhiều. Mấy nữ nhân càng nghĩ càng thấy hụt hẫng, cứ nhìn thấy người bên gối là lại giận sôi máu. Khiến cho trong kinh thành có một khoảng thời gian, các nam nhân có gia đình ai cũng nơm nớp lo sợ, sợ chọc cho phu nhân nhà mình không vui. Nếu ta cũng là người ngoài, có lẽ cũng sẽ cảm thấy đôi phu thê Tuyên Vương thế tử và phu nhân rất mặn nồng. Nhưng ta lại là người trong cuộc, thẳng thắn mà nói, có lúc ta cũng sẽ sa vào sự dịu dàng của Thẩm Thanh Thức, cảm thấy ta với hắn chính là một đôi trời sinh. Nhưng chỉ là có lúc mà thôi, ta rất rõ ràng thân phận của mình, đừng nói Thẩm Thanh Thức là nam chính, dựa theo cốt truyện thì hắn phải thích nữ chính Lạc Vô Ưu mới đúng. Nếu bỏ qua chuyện này, thì tình yêu của Thẩm Thanh Thức cũng tới quá mức khó hiểu. Mấy hôm trước còn nghĩ tới việc dồn ta vào chỗ chết, mấy hôm sau đã yêu ta sâu đậm. Ta không tin ngủ với nhau một đêm là có thể yêu. Trong truyện, sau khi hắn và Lạc Vô Ưu ngủ với nhau cũng không hề có tình cảm, sau này là vì bị hấp dẫn bởi sự thiện lương hoạt bát, cứng cỏi ưu tú của nàng ấy nên mới từ từ yêu. Còn ta có cái gì chứ? Ta vừa không thiện lương, cũng không ưu tú, ngoài cái gương mặt khuynh quốc khuynh thành, nhan sắc như hoa như nguyệt, điên đảo chúng sinh này thì cái gì cũng không có. Đối với loại sinh vật bệnh kiều này, ta không thể không phỏng đoán theo hướng tiêu cực được. Ta cứ có thể nghĩ hắn lại đang làm chuyện gì xấu, chẳng qua lần này có hơi kéo dài thời gian hơn mà thôi. Chương 3, bẫy ngọt ngào của kẻ si tình. Còn 2 tháng nữa là đến cái đêm tân hôn của 3 năm trước, trễ 3 năm nữ chính Lạc Vô Ưu rốt cuộc mới xuất hiện. Giống như miêu tả trong truyện, Lạc Vô Ưu có gương mặt ngây thơ đáng yêu, tính tình lại hoạt bát hào phóng, tay nghề y thuật xuất thần nhập hóa. Độc trong người Thẩm Thanh Thức hơn 20 năm mà đến cả Thái y viện cũng bó tay. Lạc Vô Ưu lại có thể chỉ 2 ngày châm cứu một lần, nửa năm là có thể khỏi hẳn. Để tiện khám bệnh, Thẩm Thanh Thức mời nàng ấy đến Tuyên Vương phủ, cũng dọn một cái viện sang trọng nhất cho nàng ấy ở. Bên ngoài bắt đầu có tin đồn nói rằng rốt cuộc Thẩm Thanh Thức vẫn không thể quản được nửa người dưới của mình, nhìn đi, mới có 3 năm đã tìm người mới rồi. Còn công khai đưa người mới vào vương phủ, vì thế Lạc Vô Ưu đã đến gặp riêng ta để giải thích, nàng ấy với Thẩm Thanh Thức không có gì cả, bảo ta đừng nghe mấy người bên ngoài nói bậy. Thẩm Thanh Thức cũng bảo ta hãy tin hắn, đương nhiên là ta gật đầu cười, nói rằng ta tin tưởng hai người. Cứ cách 2 ngày Thẩm Thanh Thức lại đến viện của Lạc Vô Ưu châm cứu, mỗi lần đến là 2 canh giờ. Từ lúc đó, hắn bắt đầu không đụng vào ta nữa. Có lúc ta có thể cảm nhận được rõ ràng hắn muốn
nhưng hắn lại cố gắng kìm nén bản thân, tình nguyện lê thân thể ốm đau bệnh tật đi ngâm nước lạnh cũng không muốn động vào ta. Đây là tủ thân như ngọc vì Lạc Vô Ưu à? Ta lạnh lùng nhìn bóng dáng hắn ngâm trong nước lạnh, cười mỉa mai. Cái đồ Thẩm Thanh Thức đáng chết, bạc tình bạc nghĩa, phu quân mẫu mực cái chó má gì chứ? Trong lòng ta giận sôi lên, chợt sửng sốt, hắn là nam chính cơ mà, nam chính thì nên thích nữ chính mới đúng, ta là một đứa nữ phụ thì giận cái gì, có tư cách gì mà tức giận. Ta nhắm mắt, bình tĩnh lại, dù sao chỉ còn 2 tháng nữa, đến lúc đó ta sẽ lập tức chạy lấy người, đếch quan tâm hai người họ thật hay là giả nữa. 2 tháng nói dài cũng không dài, nháy mắt một cái là qua. Thật ra 3 năm trước, lúc vừa mới thành hôn Thẩm Thanh Thức đã viết xong thư phóng thê rồi, vẫn luôn đặt trong thư phòng. Cơ mà hình như hắn đã quên mất chuyện đó, ta cũng mới phát hiện 1 năm trước thôi. Thời hạn 3 năm đã đến, ta nhìn phong thư phóng thê, tay không tự giác đặt lên bụng. Cái bụng bằng phẳng, bên trong đã có một sinh mệnh bé nhỏ. Đứa bé này tới ngoài ý muốn, ta vẫn luôn uống thuốc tránh thai, nhưng nó vẫn tới. Ta muốn bỏ, nhưng lại luyến tiếc, đây dù sao cũng là đứa con đầu tiên của ta. Cứ chần chừ mãi cũng đến bây giờ, thôi, ta tới nuôi vậy, dù sao ta cũng kiếm được không ít tiền của Thẩm Thanh Thức, đủ cho hai mẹ con chúng ta sống cả đời không phải lo. Sau khi quyết định xong, ta cầm thư phóng thê đến tìm Thẩm Thanh Thức. 3 năm đã hết, thế tử nên thực hiện hứa hẹn ngày trước rồi. 2 ngón tay của Thẩm Thanh Thức vân vê tờ giấy trên bàn, đôi mắt sắc bén nhìn lướt qua những dòng chữ mình viết 3 năm trước, ánh mắt trầm tĩnh như nước. Thật lâu sau, hắn bật cười một tiếng, thư phóng thê ở trước mặt ta bị xé thành một đống mảnh nhỏ, rơi lả tả như tuyết xuống thảm nhung màu đỏ. Ánh nến lay động trong đôi mắt đen như mực của Thẩm Thanh Thức khiến đôi mắt ấy càng thêm sáng ngời. Hắn lắc mình một cái tới gần ta, trên môi là nụ cười vừa dịu dàng vừa bệnh hoạn. Trong bụng Khanh Khanh đã có máu mủ của ta, chớ có nghĩ tới việc rời đi nữa. Ta ngạc nhiên, trong thế giới thực ta có một người bạn làm trung y, chơi với nhau lâu nên mưa dầm thấm lâu, cũng biết một chút da lông. Cho nên ta biết mình mang thai là do ta tự bắt mạch. Ta tin trong vương phủ không ai biết được, làm sao Thẩm Thanh Thức biết được? Gần đây Khanh Khanh rất thích ngủ, lại bỗng nhiên thích ăn chua cay, ta làm phu quân tất nhiên không thể không quan tâm. Ta khẽ cắn môi dưới, quay mặt đi chỗ khác, ta có mang thai hay không không quan trọng, chính miệng ngươi đã nói 3 năm sau sẽ trả tự do cho ta. Mặt mày Thẩm Thanh Thức lười biếng, ta đổi ý rồi. 4 chữ bay bổng nhẹ nhàng lại vô cùng kiêu ngạo, đánh mạnh vào trái tim ta. Có ý gì? Sắc mặt ta thay đổi, không được đẹp cho lắm, đường đường là tuyên vương thế tử mà lại lật lọng. Tại sao không được? Hắn nhướng mày hỏi lại, thản nhiên đến mức như thể ta mới là người lật lọng vậy. Ở lại bên cạnh ta không tốt sao, Khanh Khanh? Huống chi nàng còn có con của ta, nàng có thể mang nó đi đâu chứ? Khương gia, mẹ của nguyên chủ đã chết bệnh 2 năm trước, không tới nửa năm sau cha Khương đã cưới tình nhân nuôi bên ngoài 10 mấy năm, còn mang theo một đôi song sinh long phương thai lớn hơn nguyên chủ 1 tuổi về. Một nhà 4 người bọn họ sống với nhau vui vẻ hòa thuận, Khương gia sớm đã không còn vị trí của nguyên chủ. Chuyện đó không liên quan đến ngươi, ngươi chỉ cần thả ta đi là được. Thẩm Thanh Thức cúi đầu, gần như chạm vào trán ta. 3 năm, Khanh Khanh chắc hiểu rõ ta mà, sao ta có thể không hiểu hắn? Chỉ số cực đoan, điên khùng, bệnh kiều cao chót vót. Chỉ cần bị hắn theo dõi thì hắn sẽ không từ thủ đoạn để có được. Mà thủ đoạn như thế nào thì hắn cũng không để ý cho lắm, cướp cũng được, trộm cũng thế, chỉ cần có thể đạt mục đích là được. Nghĩ tới chuyện này, trong lòng ta lại trầm xuống, thấy sắc mặt ta ủ rũ, Thẩm Thanh Thức cười trầm thấp, tay vòng qua eo ta, chặn ngang người ta lên ôm đến chiếc ghế bằng gỗ đàn. Sau đó hơi ngồi xổm xuống, nhìn thẳng vào ta, giọng nói dịu dàng mang theo dụ dỗ mê hoặc, ở lại đây, ta sẽ cho nàng tất cả những thứ tốt nhất. Còn đứa bé nữa, ánh mắt hắn chuyển đến bụng ta, bàn tay trắng quá mức nhẹ nhàng vuốt ve, nó cần phụ thân. Ta, tuần tra thì đơn giản, ta nhặt đại một người ở trên đường cho nó là được. Thẩm Thanh Thức hơi hơi mỉm cười, con của ta không thể gọi nam nhân khác là cha. Ta tức giận tới mức cắn răng, vậy thì ta sẽ bỏ nó đi. Khanh Khanh bỏ được sao? Hắn không nhanh không chậm mà nói, vất vả lắm nó mới đầu thai vào bụng Khanh Khanh, nàng mà bỏ nó sẽ trở thành cô hồn dã quỷ, lẻ loi vất vưởng trên thế gian. Con tới chính là có duyên với ta và nàng, nó muốn làm con của Khanh Khanh, nếu Khanh Khanh mà không cần nó thì nó sẽ đau lòng lắm. Khanh Khanh sẽ không nhẫn tâm như thế đâu, người đừng có mơ mà thao túng tâm lý được ta. Ta bị cầm tù, thật ra cũng không có gì bất ngờ, bệnh kiều mà, cưỡng ép yêu, cầm tù đều là những tính chất thường thấy mà thôi. Cơ mà cũng may là hắn không dùng mấy thứ như xích vàng, xích bạc, khóa lục lạc để khóa ta lại trong phòng. Ta vẫn có thể tùy ý đi lại trong vương phủ, còn ra phủ thì 1 tháng chỉ được ra ngoài 2 lần. Nhưng bên người luôn có người hầu hạ đi theo một tấc không rời. Mới đầu ta còn tức giận chất vấn hắn, người đã từng thề sẽ không giết ta, cũng sẽ không ngược đãi ta, cầm tù cũng là ngược đãi. Thẩm Thanh Thức nói bâng quơ, vậy thì ta vào địa ngục vô gian cũng được.
Đầu tiên không nói tới việc trên đời này có địa ngục thật hay không, nhưng nếu mà có thì làm sao? Trong thế giới của Thẩm Thanh Thức, dù có phải xuống địa ngục thì hắn cũng phải có được thứ mình muốn, làm được chuyện hắn muốn làm. Đông đi xuân tới, tuyết đọng trên mái hiên bắt đầu tan dần, trên cành liễu bắt đầu lặng yên nở ra những đóa chồi non. Khung cảnh vạn vật sống lại, trong Tuyên Vương phủ, thiếu niên mặc huyền y cầm một cái quạt xếp, cười bất cần đời. Thẩm huynh còn nhớ 3 năm trước đây, Thẩm huynh đã từng nói gì không? Hắn hắng giọng, bắt chước giọng điệu lúc đó của Thẩm Thanh Thức, lạnh nhạt nói, ngươi thích thì lấy đi, chỉ cần nàng nguyện ý là được. Nhưng giờ đứa bé trong bụng Khương cô nương đã được vài tháng rồi. Ngụy Tử càng ai oán, Thẩm huynh, huynh thật là không giữ lời. Thẩm Thanh Thức trà lau thanh nhuyễn kiếm trong tay, động tác thong thả, ung dung, thân kiếm hắt ra ánh sáng lạnh lẽo, sau đó đột nhiên ngước mắt nhìn Ngụy Tử một cái, tựa như đang nói, ngươi nói lại lần nữa thử xem. Ngụy Tử bị ánh mắt nguy hiểm của hắn làm cho giật mình, lập tức mồ hôi tuôn ra như suối. Ta đùa, người đẹp như Khương cô nương nên xứng với anh hùng hào kiệt như Thẩm huynh mới đúng. Đùa vui xong bắt đầu nói chuyện chính, Ngụy Tử thu lại gương mặt tươi cười, cả lơ phất phơ lúc nãy, nghiêm mặt nói, đã chào hỏi đại lý tự bên kia rồi, chứng cứ vô cùng chính xác, tên chó săn Trương Giao kia dù có cầu xin hoàng đế cũng vô dụng, giờ hắn có không chết thì cũng phải bị lột một lớp da. Chờ một thời gian nữa, binh bộ từ lâu đã không còn chỗ đứng cho hắn. Bây giờ xem coi A Xuân ở bên kia có thuận lợi hay không nữa, nếu thuận lợi, vậy có thể. Thế tử, người hầu vội vàng gõ cửa, bẩm báo thế tử phi đã xảy ra chuyện. Ngụy Tử hơi ngây người một lát, quay lại đã không thấy bóng dáng Thẩm Thanh Thức đâu nữa. Khanh khanh, Thẩm Thanh Thức nắm tay ta, nhíu mày, ta nở nụ cười dịu dàng với hắn, đại phu nói không sao cả, khí huyết không đủ mà thôi, chàng đừng lo. Thẩm Thanh Thức không nói gì, tối đó tự mình sắc thuốc đưa tới, đút từng ngụm cho ta uống hết mới thôi. Uống xong ta kéo hắn nằm xuống bên cạnh, đêm khuya tĩnh lặng, ta gối lên ngực Thẩm Thanh Thức, tay lột áo lót của hắn ra, mò vào. Người bên cạnh kêu lên một tiếng, bắt lấy cái tay nghịch ngợm của ta, giọng khàn khàn. Ngoa, đợi nàng sinh con xong đã. Ta buồn cười, có lẽ bởi vì do từng uống quá nhiều thuốc tránh thai nên cái thai này không quá khỏe, trước đây còn có dấu hiệu sinh non. Cho nên dù có là tủ thân như Ngọc cho Lạc Vô Ưu hay là sợ làm bị thương đứa bé, Thẩm Thanh Thức đều không thể làm gì với ta. Dù sao bây giờ cũng không rời đi được, ta đành phải buông tay. Nhưng vẫn không quên đốt nhà, còn phải đợi bao lâu nữa, ta nửa tức giận, nửa ấm ức. Có phải chàng không còn thích ta nữa hay không? Cũng đúng thôi, bây giờ ta mang thai, eo to lên hẳn, chàng chê ta cũng là bình thường. Có lẽ là do đang mang thai nên cảm xúc dễ đa sầu đa cảm, diễn một hồi thế nhưng lại khóc thật. Thẩm Thanh Thức ôm ta vào lòng dỗ dành, làm gì có, khanh khanh xinh đẹp tựa cành liễu ngọn gió, đẫy đà như đóa mẫu đơn xinh đẹp. Như thế nào cũng đẹp hết, ta đẩy hắn ra, nhưng ta không thích hoa mẫu đơn, ta thích hoa sen. Ta muốn ngắm hoa sen, ta mong đợi mà nhìn hắn, lặp lại một lần nữa, ta muốn ngắm hoa sen. Thẩm Thanh Thức im lặng không lên tiếng. Hoa sen nở vào mùa hạ, bây giờ mới có đầu mùa xuân, hắn lấy đâu ra hoa sen cho nàng ngắm. Thẩm Thanh Thức đè huyệt thái dương, nhớ tới lời thái y dặn dò. Rất nhiều nữ tử khi mang thai cảm xúc trở nên bất thường, thân là trượng phu phải quan tâm nhiều hơn, tận lực thỏa mãn những yêu cầu của thai phụ. Hắn hôn lên giữa lông mày ta, dịu dàng nói, bây giờ không phải mùa hoa sen nở. Chờ đến tháng 7 ta đưa nàng đi ngắm, được không? Không được, ta dương mắt nhìn hắn, vô cùng ấm ức mà nói, thế tử thật là vô dụng. Không đợi hắn nói thêm cái gì nữa, ta quấn chăn, ta mệt rồi. Sau đó một giây sau liền đi vào giấc ngủ, để lại Thẩm Thanh Thức một mình nhìn trăng rằm ngoài cửa sổ, tức giận đến mức bật cười. Chương 4, khi tình yêu bệnh kiều trở thành định mệnh. Mùng 1 tháng 3 là ngày châm cứu cuối cùng của Lạc Vô Ưu. Sau lần này, Thẩm Thanh Thức đã có thể giải được số độc còn sót lại cuối cùng trong cơ thể. Nhưng tiểu tuyết mà, không bao giờ có chuyện thuận buồm xuôi gió, một ít bấp bênh thích hợp sẽ khiến cho tình cảm của nam nữ chính càng thêm tăng tiến. Hôm nay trong Tuyên Vương phủ sẽ có kẻ thù đến ám sát. Lạc Vô Ưu đang châm cứu thì bị ngắt ngang, dần tới Thẩm Thanh Thức cũng hôn mê ngất xỉu, nguy hiểm đến tính mạng. Lúc bấy giờ Lạc Vô Ưu mới ý thức được Thẩm Thanh Thức quan trọng với mình đến thế nào, tình cảm của hai người tăng vọt. Cho nên ta chọn ngày hôm nay để chạy trốn. Ta gói ghém những thứ có giá trị trong phòng, châm cài bằng phỉ thúy, bông tai bằng đá quý, vòng tay bằng vàng ròng. Còn có khóa trường mệnh Thẩm Thanh Thức tự khắc cho đứa bé trong bụng mình ở trên án kỷ. Bên trên còn khắc tên của đứa bé, dù là con trai hay con gái, đều gọi là Thẩm Duy. Ta ngẩn ra một chút, rất nhanh đã bình tĩnh trở lại, bỏ khóa trường mệnh vào trong áo. Sau khi thu thập xong, ta ngồi đợi một hồi, viện bên kia truyền đến tiếng đao kiếm chạm vào nhau, có người hô to, bảo vệ thế tử. Ta biết, cơ hội của ta tới rồi. 6 năm sau, không sao cả A Duy, mẹ thích ăn đầu cá, nhưng mà A Duy không thích ăn ớt băm. Tiếng bé gái non nớt gọi mẹ, cái miệng nhỏ bẹp lại ấm ức.
Nhưng mà mẹ cũng thích ăn cái đó, này còn chưa đủ cho mẹ đâu. Ta cũng đáng thương mà làm nũng với con gái ngồi đối diện. Cuối cùng cô bé bại trận, vươn cái tay béo ra đầy đầu cá nấu với ớt băm về phía ta. Ồm nói, vậy mẹ ăn đi. Ta ôm chầm lấy thân mình mềm mục của cô bé, bẹp một cái lên gương mặt nhỏ của nó, cười tủm tỉm khen, biết nhường người lớn, A Duy của chúng ta giỏi quá đi mất. Cô bé được khích lệ thì sống lưng thẳng tắp, mặt đầy kiêu ngạo. Ta véo cái mặt toàn thịt của con gái, trong lòng tràn đầy ấm áp. 6 năm trước, sau khi thoát khỏi Tuyên Vương phủ, không bao lâu sau, hoàng đế đi săn thú thì bị hổ trắng tập kích, bất hạnh băng hà, thái tử lên kế vị. Cản Vương Ngụy Tử tố giác thái tử thả hổ giết cha, gian lận trong khoa khảo, mấy lần tăng thuế bất hợp pháp, cùng thế tử Tuyên Vương Thẩm Thanh Thức khởi binh ở đất Lô Châu. Bấy giờ đất nước phân thành hai nửa, Đông Thịnh và Tây Thịnh. Sau 5 năm chiến tranh khốc liệt, cuối cùng Tây Thịnh do Ngụy Tử cầm đầu thắng lợi. Một lần nữa thống nhất Thịnh quốc, sau khi Ngụy Tử đăng cơ, luận công ban thưởng cho cấp dưới, Thẩm Thanh Thức trở thành tả tướng. Dưới một người, trên vạn người. Lúc nghe thấy tin này, ta cảm khái, xong tuyến sự nghiệp rồi. Sau đó tất cả đều là tuyến tình cảm của nam nữ chính. Nàng trốn, hắn đuổi, nàng có chạy đằng trời. Ngày mùa hè nắng chói chang, mặt trời giống như một quả cầu lửa treo trên cao. Bé hoa bé cỏ gì đều héo cong cả lưng, ỉu xìu uể oải. Ta mua một căn nhà và mấy nha hoàn hộ vệ ở rất xa kinh thành. Trong đình, ve kêu không ngừng, càng khiến lòng người phiền não. Mấy đóa sen nước nổi lềnh bềnh trên mặt ao, mùi hoa nhàn nhạt theo gió bay vào trong mũi. Ta đang tĩnh tâm, bỗng hộ vệ hoảng sợ tê báo, không thấy tiểu thư đâu cả. Sắc mắt ta cứng đờ, mau đi tìm, phái tất cả hộ vệ đi tìm hơn 1 canh giờ vẫn không thấy tin tức của A Duy. Chân ta càng ngày càng mềm nhũn, trong lòng hoảng hốt, nước mắt đảo quanh hốc mắt. Mãi cho đến khi đi đến đầu sông phía nam, rốt cuộc mới thấy bóng dáng A Duy. Ta còn chưa kịp vui mừng, nam nhân tuấn nhã bên cạnh con gái bỗng xông vào tầm mắt. Thẩm Thanh Thức, trong đầu ta lập tức xuất hiện 3 chữ này. Thẩm Thanh Thức có vẻ cũng phát hiện ra ta, hắn quay đầu lại, hơi mỉm cười với ta. Mẹ, A Duy vui mừng mà nhào vào lòng ta. Ta ôm lấy con, thân mình không nhịn được mà run lên. Nam nhân cũng đi theo A Duy lại đây, cười nói, Khanh Khanh, nên về nhà thôi. Thì ra ta chưa bao giờ thật sự thoát khỏi Thẩm Thanh Thức. Năm đó ta vừa đến huyện Kính chưa được 2 tháng, người của Thẩm Thanh Thức đã tìm thấy ta. Chỉ là lúc ấy Ngụy Tử vừa mới khởi binh, Thịnh quốc loạn lạc, mà huyện Kính là một trong những nơi hiếm hoi không phải chịu nạn do chiến tranh. Cân nhắc lợi hại, Thẩm Thanh Thức dứt khoát để ta sống ở đó. Rất nhiều chuyện bấy giờ ta mới giải thích được. Lúc ta mới đến, bà con của huyện lệnh muốn nạp ta làm thiếp. Sau khi bị hộ vệ của ta đánh chạy thì tuyên bố tỷ phu của gã chính là huyện lệnh. Muốn cho ta phải đẹp mặt. Ngày thứ 2, người này liền bị treo cổ trước cửa huyện nha. Huyện luyện cũng bị tố cáo mà mất chức. Mang thai được 7 tháng, ta bị người ta bôi nhọ là quyến rũ phu quân của người ta. Lời đồn tản đi khắp nơi, hại ta suýt chút nữa thì sinh non. Mấy ngày sau người đó bị phát hiện bỏ mình dưới giếng. Trước khi chết để lại một phong thư máu, giải thích là do phu quân nàng ta nhớ thương ta nên nàng ta mới vu hãm ta. Ngày ta sinh là vào mùa đông, ta đau đến mức chửi Thẩm Thanh Thức ầm ĩ, tầm nhìn bị nước mắt làm mờ đi, nhưng hình như ta đã thấy Thẩm Thanh Thức. Hắn nắm lấy tay ta, nhẹ giọng nói chuyện với ta. Là ta sai, ta là đồ mất nết, làm nàng đau như vậy. Lúc ý thức không rõ, ta nghe thấy từng tiếng gọi dịu dàng tận xương, Khanh Khanh. Ta chỉ coi như mình đang mơ, mà từ khi A Duy 1 tuổi, hắn liền thường xuyên lẻn vào nhà ta chơi đùa với con bé. Thực lực của mấy hộ vệ mà ta mua đương nhiên là không thể phòng được người như Thẩm Thanh Thức. A Duy chưa đến 1 tuổi đã biết gọi mẹ, ta vui mất mấy ngày, ngày nào cũng ăn nhiều thêm vài chén cơm. Cũng không tới 10 ngày sau, ta đang cầm trống bỏi chơi với con bé, A Duy nhìn chằm chằm ta, bỗng nhiên hô một tiếng bập bẹ. Cha, đầu ta đầy dấu chấm hỏi, ta dạy con bé gọi mẹ mãi mới chịu gọi, ta chưa bao giờ dạy con bé gọi cha mà. Không lẽ trời sinh đã biết gọi cha rồi? Vì thế ta lại buồn bực mất vài ngày. Bây giờ ta mới biết, thì ra là cái tên chó Thẩm Thanh Thức này lén dạy cho con bé. Sau đó nữa là vào năm nay, A Duy bắt đầu có thể nhớ được một số chuyện. Thẩm Thanh Thức thường xuyên thừa dịp hộ vệ nha hoàn mang con bé ra ngoài chơi liền bắt cóc con gái đi. Còn hứa với nhau là không nói chuyện này cho ta. Nghĩ cũng biết, mấy nha hoàn, hộ vệ của ta đã sớm bị hắn thu phục. Tất cả đã sáng tỏ, ta cũng không biết phải tỏ ra biểu cảm như thế nào. Tuyên Vương phủ, à không, bây giờ là phủ thừa tướng. Nhìn căn phòng quen thuộc, ta than nhẹ một tiếng, vẫn là trở lại rồi. Tối đó, ta gặp Lạc Vô Ưu, nhưng người đứng bên cạnh nàng ấy đã là hoàng đế Ngụy Tử. Tư thế hai người ân ái, nghiễm nhiên là một đôi tình nhân. Nghe nói tháng sau sẽ sắc phong Lạc Vô Ưu làm hoàng hậu. Ta kinh ngạc, sau khi Ngụy Tử và Thẩm Thanh Thức nói rõ mọi chuyện xong, ta lén hỏi Lạc Vô Ưu, hoàng hậu nương nương, ngài với bệ hạ đến với nhau như thế nào thế? Có vẻ như Lạc Vô Ưu đã nhìn ra ta muốn hỏi cái gì, cười nói,
người muốn hỏi ta sao không thích Thẩm Tương chứ gì? Ta chột dạ sờ mũi, Lạc Vô Ưu tiếp tục nói, ta sẽ không thích nam nhân trong lòng đã có người khác. Trong lòng hắn trước sau đều là ngươi, giữa ta và hắn chỉ có quan hệ bệnh nhân và đại phu. Cùng là nữ tử, chắc Lạc Vô Ưu cũng đoán ra được một phần nguyên nhân vì sao ta lại nghi ngờ nàng ấy và Thẩm Thanh Thức. Vì thế nàng ấy bảo ta ghé tai lại đây, rồi nói cho ta biết một bí mật. Đêm khuya, A Duy đã ngủ, ta suy nghĩ thật lâu, cuối cùng quyết định nói thẳng, Thẩm Thanh Thức, tại sao chàng lại thích ta? Thẩm Thanh Thức nghiêng đầu, khóe miệng hơi mỉm cười, thích nhất định phải có lý do sao? Ta sửng sốt, thích cần lý do sao? Không cần sao, ta từng xem rất nhiều phim, tiểu thuyết ở thế giới thực, nam nữ chính đều có lý do để thích đối phương. Ta còn phân tích vì sao nam chính lại thích nữ chính. Vì sao nữ chính lại thích nam chính? Bởi vì thiện lương, kiên cường, thông minh, vì phù hợp với thẩm mỹ của đối phương, vì tam quan hợp nhau. Mà Thẩm Thanh Thức, 3 năm đó, ngoài nhát gan, yếu đuối, ích kỷ thì ta chẳng có gì cả. Tam quan của chúng ta không hợp nhau, ta cũng không cảm thấy người đã từng gặp qua rất nhiều mỹ nhân như hắn sẽ thích ta vì bề ngoài của ta. Xét rất nhiều yếu tố, ta không tin Thẩm Thanh Thức sẽ thích ta. Nghĩ một hồi, ta đột nhiên nghĩ đến một chuyện, có lẽ ta không nên dùng tư duy của người bình thường để áp đặt lên Thẩm Thanh Thức. Thẩm Thanh Thức là bệnh kiều mà, thích của bệnh kiều không thể dùng lẽ thường để giải thích. Nghĩ theo ý này lại có thể triển khai ra nhiều hơn. Trong chuyện đúng là không hề viết vì sao Thẩm Thanh Thức lại thích Lạc Vô Ưu. Vì nàng ấy thiện lương, hoạt bát, tính tình mạnh mẽ, những thứ này đều là do ta đoán một cách chủ quan. Tình yêu của bệnh kiều là cái gì, không ai hiểu cả. Có lẽ do mỗi người một câu, mỗi một hành vi đã tạo nên tình yêu của bệnh kiều. Thẩm Thanh Thức, ta nhẹ giọng cười hắn, liệu chàng sẽ còn để ta rời đi không? Nụ cười bên môi Thẩm Thanh Thức bỗng phai nhạt đi hẳn. Khanh Khanh bỏ ta được, nhưng bỏ A Duy được sao? Ta lẩm bẩm, không bỏ được. Vậy ở lại đi, 6 năm qua chắc Khanh Khanh cũng hiểu thế gian hiểm ác như thế nào. Nàng và A Duy ở bên ngoài sẽ phải chịu ấm ức, nguy hiểm, không ít thì nhiều. Chỉ nói đến cái tên huyện lệnh ở Kính Dương kia, nếu không có ta, Khanh Khanh sẽ có kết cục như thế nào? Đúng vậy, thế gian này vốn đã bất công với nữ tử. Ta lại không phải thần y, sát thủ, đặc công, cũng không phải người có thiên phú làm buôn bán xuyên vào sách. Ta không có bản lĩnh gì cả, dù có bảo vệ được bản thân nhưng cũng không thể bảo vệ được A Duy. Trong lòng đã có quyết định, ta nhìn Thẩm Thanh Thức, đột nhiên cảm thấy mình cũng chẳng lỗ. Thẩm Thanh Thức có gương mặt đẹp, còn giàu nữa, đặc biệt là không ngoại tình. Nhưng mà hơi chiếm hữu một chút, hơi điên khùng một chút, người bình thường không thể chịu đựng được. Nhưng thật ra ta cũng không bình thường, ta cũng là kiểu thích bệnh kiều, nếu không thì cũng sẽ không đọc quyền truyện này. Ta thích tình yêu nồng cháy đến mức muốn nuốt chửng đối phương của bệnh kiều. Ở thế giới thực, ta không yêu đương là vì ta cảm thấy hầu hết mọi người yêu đương chỉ vì thích. Họ không thực sự chân thành, không nghĩ tới việc muốn ở bên nhau cả đời. Đối với ta, nếu một mối quan hệ cuối cùng sẽ chia tay thì thả đừng bắt đầu. Lúc xuyên đến thế giới này, ta cho rằng Thẩm Thanh Thức thích nữ chính, cho nên mới không tin hắn thích mình, nghĩ mọi cách để chạy thoát. Mà bây giờ, ta chăm chú nhìn gương mặt xinh đẹp của nam nhân trước mặt, nhẹ nhàng cười. Vậy, Thẩm Thanh Thức, ta cũng sẽ không buông tha cho chàng nữa. Chính văn hoàn, ngoại truyện, trị bệnh, thế tử, trong lúc trị liệu, thỉnh không hành phòng. Chắc có lẽ thế tử cũng biết rõ sức khỏe của mình như thế nào, mấy năm nay lại vẫn cứ không chịu tiết chế. Thế cho nên bây giờ thận hơi yếu. Một hồi sau, xin Lạc đại phu đừng nói chuyện này cho phu nhân nhà ta. Đó là đương nhiên, thân là đại phu đương nhiên phải bảo vệ sự riêng tư của người bệnh. Ngoại truyện, Lạc Vô Ưu, năm Thiên Nguyên thứ 56, thành Hoài Khôn, thế tử Tuyên Vương dẫn thế tử phi đi du lịch. Có một lão già say rượu có ý đồ khinh bạc thế tử phi, bị thế tử Tuyên Vương đá vào xương sườn, ngất xỉu. Ban đêm tỉnh lại trượt chân trên cầu rơi xuống nước, hơn 10 ngày sau mới phát hiện thi thể sưng vù. Từ đó Lạc Vô Ưu và mẫu thân sống nương tựa vào nhau. 3 năm sau mẫu thân qua đời, trên đường Lạc Vô Ưu đến cậy nhờ thân thích gặp phải giặc núi, vì bảo vệ trong sạch mà nhảy xuống vách núi. Nửa năm sau, Lạc Vô Ưu kỳ tích sống lại, mở ra một đoạn truyện xưa truyền kỳ ở kinh thành. Mà ở một thế giới song song khác, thế tử Tuyên Vương và thế tử phi chưa bao giờ đi qua thành Hoài Khôn. Năm Thiên Nguyên thứ 56, Lạc Vô Ưu và mẫu thân bị tên phụ thân nghiện rượu đánh chết. Xác của Lạc Vô Ưu bị phụ thân bán cho một tên phú hộ để âm hôn với đứa con trai bỏ mình ngoài ý muốn của nhà đó, và sống lại vào ngày âm hồn. Toàn văn hoàn, trên đây là câu chuyện ngôn tình, xuyên sách nam chính bệnh kiều bất ngờ yêu ta, tác giả Tử Nhưỡng Đào Chi, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.